Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bác cái con máy 998 này là của khách đang sửa. Tôi sẽ cho các bác coi là cái tần số riêng của nó là 138/39 nè, cho nó 140 đi, tầm 140 đúng 2 ha. Tôi sẽ ngày xưa thì cái chiếc áp này á 10 cân nâng lên 20k thì nó có thể là nó tăng lên mà nó không có, nó đánh nó rất là nóng máy hoặc là nó dễ bị hư cái mạch feed này, cho nên tôi sẽ lập trình luôn con feed này luôn, lập trình thẳng con feed này luôn. Tôi sẽ lập trình là cho các bác thử cho các bác coi. Đây mình sẽ gắn đây cái đế nạp IC đây bit 16 đây. Không ngờ em bạc như vôi, hai bàn tay trắng thì lưu luyến. Ok. Em vui đi em với cảnh huy. Đó, nó đây nó đã lập trình xong rồi đó các bác. Đây. Bây giờ mình có là lấy cái con IC này ra để mình đưa vô máy nha. Đây mình sẽ gắn con IC này vào cái con IC này thay đó. Không có ai quay hết thì tao không có lòng quá, chỉ có một tay quay một tay. Theo là sao em buồn người ta. Hai bàn tay trắng nào mơ. Đây IC riêng đó nha các bác. Đây là IC riêng của nó. Giờ tôi sẽ lấy cái con IC tôi vừa lập trình xong. Tôi gắn vô. Rồi, ok. Đây. Khi nãy thì cái cào tần số nó có tầm 130, 130, 140 thôi. Ở đây các bác coi tôi thử test máy này. Tần số nó là sẽ lên bao nhiêu? 100 mấy ha. 154 ha. Thấy không? Nhập tiếng kêu và đèn nó sẽ là khỏe hơn nhiều. Máy rất là khỏe. Rồi đây là IC tôi vừa lập trình xong. Bình cũng yếu điện này bác ơi. Dạ, ok, vừa nâng cấp vừa lập trình feed là đã xong. Xin chào các anh em các bác.